Thưa quý vị, quá trẻ, quá yếu, non kinh nghiệm là những đánh giá tiêu cực mà nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un phải hứng chịu khi lên nắm quyền sau cái chết đột ngột của bố cách đây 10 năm. Tuy nhiên, ông Kim đã nghiền nát mọi sự nghi ngờ, đơn cử là dưới thời ông, Bình Nhưỡng không ít lần khiến thế giới lạnh gáy với vũ khí hạt nhân. Vậy sức mạnh quân sự của Bình Nhưỡng thực sự đến đâu nếu so với các nước? Ông Kim Jong-un đã xây dựng được một quân đội lớn đến mức nào sau 10 năm cầm quyền? Hãy cùng tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Ở diễn biến khác, có phải màn đối đầu căng thẳng Đông Tây sắp đẩy lên đỉnh điểm hay không khi Mỹ và các nước châu Âu không chỉ ra sức kiềm tỏa Trung Quốc mà còn lập muôn vàn kế sách để trói chân Nga? Kỷ lục mới đây là chỉ trong vòng thời gian ngắn, Mỹ điều hơn nửa dàn trinh sát cơ đặc vụ siêu khủng hiện có áp sát biên giới Nga. Sự hiện diện của chúng báo hiệu Mỹ đã chính thức tung đòn mạnh để răn đe Moscow, chế dại mà manh động. Nắng gân là chưa đủ, các quốc gia Baltic cũng đang thúc giục Liên minh châu Âu tăng thêm hàng loạt lệnh trừng phạt lên Nga, quyết không để nước này có cơ hội công kích đe dọa an ninh khu vực. Ở diễn biến khác, Nga kéo quân và khí tài tập trận gần đảo Kunashir Kyoto khiến Nhật Bản bất an. Trong khi đó, tàu Trung Quốc cũng tiến vào vùng biển gần đảo tranh chấp trêu người Nhật Bản. Cũng đang bị Trung Quốc ngày đêm đe dọa, Đài Loan lần đầu tiên thử nghiệm tên lửa Patriot. Một số tin tức đáng chú ý khác, Nga phản ứng khi Nord Stream 2 vẫn nằm im trong 6 tháng tới. 18 người thiệt mạng khi di cư từ Indonesia đến Malaysia. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Triều Tiên là một trong những quốc gia bí ẩn và thường được cho là nguy hiểm nhất thế giới bởi khả năng tạo ra vũ khí hạt nhân. Quân đội Triều Tiên có 1,88 triệu người. Đây là số lượng tương đối lớn so với dân số khoảng 25 triệu người. Quân đội Triều Tiên là một trong những quân đội thường trực lớn nhất trên thế giới, có quy mô gấp đôi quân đội Hàn Quốc. Bình Nhưỡng ước tính có hơn 6.000 xe tăng và 10.000 xe bọc thép cũng như 83 tàu ngầm. Về sức mạnh không quân, thì Triều Tiên có khoảng 949 máy bay quân sự, bao gồm máy bay chiến đấu, vận tải huấn luyện và trực thăng. Trong những năm gần đây, Triều Tiên đã thử nghiệm một số tên lửa chứng tỏ những tiến bộ công nghệ nhanh chóng của nước này. Điển hình là như vào tháng 10 năm 2020, Bình Nhưỡng tiết lộ tên lửa đạn đạo mới của họ, hiện chưa được đặt tên nhưng được cho là có thể vươn xa tới tận bờ biển phía Tây của Hoa Kỳ. Triều Tiên cũng đã phóng một tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm khác và tuyên bố là vũ khí mạnh nhất thế giới, nhưng vẫn chưa được tình báo Mỹ chính thức xác định. Trong những năm qua cũng đã có những lo ngại rằng Triều Tiên có thể có một chương trình vũ khí sinh học, nhưng vẫn rất ít thông tin về chương trình này hoặc mức độ tiên tiến của nó. Đầu năm 2021, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cho biết ông sẽ xây dựng một quân đội bất khả chiến bại khi đối mặt với các mối đe dọa từ Hàn Quốc và Mỹ. Tuy nhiên, gần đến kỷ niệm 10 năm ngày mất của cựu lãnh đạo Kim Jong-un, Triều Tiên và Hàn Quốc đã đồng ý chấm dứt chiến tranh. Hôm 16 tháng 12, các nguồn tin độc lập từ phía Nga và Không quân Hoa Kỳ cho biết, chỉ trong vòng mấy ngày qua, Mỹ đã điều 8 chiếc máy bay do thám RC-135VW Rivatoy đến sát biên giới Nga-Ukraine nhằm theo dõi nhất cử nhất động của Moscow. Điều đáng nói là trong biên chế của mình, Mỹ chỉ có 17 chiếc máy bay do thám loại này và hành động lần này đã cho thấy mức độ nghiêm trọng của vụ việc. Thật vậy, RC-135VW Rivatoy là dòng trinh sát cơ tốt nhất của Washington từ trước đến nay và số lần xuất kích của chúng là khá ít ỏi bởi nó được thiết kế cho các nhiệm vụ trinh sát đặc biệt phức tạp, tập trung những điểm nóng trên thế giới như Nga, Iran, Trung Quốc, Triều Tiên và Venezuela. Theo thông tin từ Lầu Năm Góc, thì các máy bay do thám trên đã áp sát không phận Nga nhằm thu thập thông tin tình báo về tình hình triển khai quân sự của Moscow gần biên giới Ukraine. Những thông tin này sẽ được chuyển về Lầu Năm Góc nhằm đánh giá tình hình, xác định mục tiêu tiêu diệt trong trường hợp có chiến tranh. Hiện tại, tình hình biên giới Nga-Ukraine đang nóng lên từng ngày khi hai bên tiếp tục gườm nhau với việc Nga đã điều động ít nhất là 90.000 quân và 1.200 xe tăng dằn mặt Ukraine, trong khi Kiev cũng điều động gần như toàn bộ khí tài hiện đại nhất của mình nhằm đối đầu Nga. Hai quốc gia từng là anh em thời Liên Xô cũ đã trở thành kẻ thù không đội trời chung kể từ năm 2014 khi Nga tuyên bố sát nhập đảo Crimea một cách bất hợp pháp và kích động cuộc nội chiến không hồi kết ở Ukraine. Trước tình hình căng thẳng giữa Moscow và Kiev, Mỹ và NATO cũng đã ngay lập tức hành động bằng việc cấp tốc viện trợ khí tài quân sự cho Ukraine, cũng như điều động máy bay, tàu chiến tiến sát biên giới Nga. Cụ thể, hồi đầu tháng 12, Pháp đã điều động các chiến đấu cơ Mirage, quần thảo trên Biển Đen nhằm thử lửa hệ thống phòng không của Nga, trong khi Hoa Kỳ đã cho xuất kích trinh sát cơ RC-135VW và giám sát cơ mặt đất Artemis của Anh cũng góp vốn cho chiến dịch do thám này với sự xuất hiện của hai chiếc RC-135W trên Biển Đen và một chiếc khác gần khu vực Kaliningrad của Nga.
Có thể thấy, Nga đang trong thế lưỡng đầu thọ địch, nhưng với tiềm năng quân sự khủng của mình cùng với kho vũ khí siêu thanh và bội siêu thanh, Mỹ và NATO có thể sẽ phải suy nghĩ lại trong việc có nên giúp hỗ trợ Ukraine đương đầu với Nga hay không. Theo các nhà quan sát, Mỹ và NATO có thể sẽ chọn giải pháp hỗ trợ hạn chế cho Ukraine nhằm giữ chân Nga ở khu vực biên giới thay vì hỗ trợ trực tiếp vốn để rước họa vào thân. Hôm 16 tháng 12, truyền thông châu Âu đưa tin các nhà lãnh đạo các quốc gia khu vực Baltic và Trung Âu đã đồng loạt hối thúc Liên minh châu Âu EU cần sớm có giải pháp phù hợp nhằm kiềm tỏa Nga trong bối cảnh EU đang phải hứng chịu rất nhiều sự công kích từ phía Moscow trên mọi mặt trận, từ kinh tế, chính trị, ngoại giao, quân sự và vấn đề khí đốt. Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo trên còn thúc giục EU cần làm mọi cách để giúp đỡ Litva vì ngày càng có nhiều lo ngại về một cuộc tấn công tiềm tàng do bất ngờ từ phía Belarus. Trong tình huống đó, EU và cả NATO sẽ đồng loạt rơi vào cảnh hỗn loạn chưa từng có, vì Litva từ trước đến nay được xem là chốt chặn phía đông của châu Âu nhằm chặn những ảnh hưởng đến từ Nga. Cảnh báo ấn lạnh này được đưa ra tại một cuộc họp gần đây của EU và là một hồi chuông cảnh báo về một cuộc chiến đang đến gần, vận dụng kế sách tiên hạ thủ vi cường đánh phủ đầu đối phương trước. Mỹ, EU và NATO thời gian gần đây đã dùng mọi biện pháp có thể nhằm đẩy lùi Nga xa biên giới EU bằng việc áp dụng các biện pháp trừng phạt kinh tế, chính trị, ngoại giao đến việc triển khai quân sự dọc theo biên giới với Nga nhằm ứng phó với các tình huống xấu nhất. Trong một buổi trả lời phỏng vấn, Thủ tướng Latvia Krišjānis Kariņš đã bày tỏ sự lo lắng trước mối đe dọa từ phía Nga. Chúng tôi thật sự đang phải đối mặt với mối đe dọa nghiêm trọng từ phía Nga khi chính họ đã khơi mào một loạt các cuộc tấn công nhằm vào chúng tôi, từ khí đốt thiên nhiên đến việc phát tán các thông tin sai sự thật. Trong khi đó, Tổng thống Latvia Gitanas Nausėda đã không giấu được sự lo lắng trước tình hình biên giới phía đông nước mình. Chúng ta có lẽ đang phải đối mặt với tình huống nguy hiểm nhất trong 30 năm qua. Tôi không chỉ nói về Ukraine mà còn về sườn phía đông của NATO. Belarus, quốc gia có mối quan hệ thân thiết với Nga, có thể sẽ làm bàn đạp để Nga tiến vào châu Âu. Trống đánh xuôi càng thổi ngược, không giống với các quốc gia Baltic, một số quốc gia trong EU hiện tại vẫn duy trì mối quan hệ thương mại và cung cầu chặt chẽ với Moscow, nên việc thông qua các biện pháp trừng phạt Nga có thể sẽ là một vấn đề khó nhằn. Đơn cử là Đức, quốc gia có tiếng nói quan trọng nhất nhì trong EU, lại đang phụ thuộc vào nguồn khí đốt của Nga. Do đó, vẫn chưa rõ Berlin sẽ đồng loạt nhất tề chống lại Moscow hay chỉ là giơ cao đánh khẽ nhằm duy trì quan hệ với Nga. Trong khi đó, Moscow cũng đang gieo bất an cho Tokyo liên quan đến vấn đề tranh chấp đảo. Hôm 16 tháng 12, Nhật Bản đã chính thức lên tiếng phản đối việc Nga tổ chức tập trận ngoài khơi đảo Kunashima Kyoto. Trả lời trước báo giới, Bộ Ngoại giao nước này cho biết, việc Moscow tập trận vào thời điểm này sẽ làm gia tăng căng thẳng cũng như hoài nghi về sự hiện diện của Nga trong khu vực, điều mà Nhật Bản luôn coi là mối đe dọa với an ninh của mình. Đáp lại, phía Nga cho biết đã thông báo trước cho Nhật Bản về cuộc tập trận, nên không có chuyện Tokyo bị bất ngờ và bị động. Ngoài ra, cuộc tập trận là nhằm mục đích kiểm tra và đánh giá năng lực của lực lượng quân sự Nga, không nhằm vào bất kỳ quốc gia nào. Trong suốt nhiều thập kỷ kể từ sau Thế chiến thứ hai, cả Tokyo và Moscow đều đã luân phiên nhau tổ chức các cuộc gặp gỡ, tham vấn nhằm ký kết hiệp ước hòa bình chính thức. Tuy nhiên, trở ngại chính lại liên quan đến việc tranh chấp chủ quyền đối với quần đảo Kuril theo cách gọi của Nga hay lãnh thổ phía Bắc theo cách gọi của Nhật Bản. Tình hình ở biển Hoa Đông ngày càng thêm phức tạp, tờ Sputnik News đưa tin. Mới đây thì 4 tàu cảnh sát biển Trung Quốc đã tiến vào khu vực mà Nhật tuyên bố là lãnh hải của mình ở ngoài khơi quần đảo tranh chấp giữa hai nước. Bắc Kinh gọi nhóm đảo không người này là điếu ngư, Tokyo gọi là Senkaku. Cụ thể thì 4 tàu hải cảnh đã hải hành trong vùng biển thuộc khu vực tranh chấp trong khoảng 2 giờ. Đáng lưu ý là một tàu trong số đó dường như được trang bị pháo tự động. Kể từ ngày 19 tháng 11 năm 2021 đến nay, tức khoảng gần một tháng qua, thì phía Trung Quốc đã điều tàu thăm hỏi vùng biển ngoài khơi Senkaku 33 lần. Được biết, màn tranh chấp nhóm đảo giữa Tokyo và Bắc Kinh nổ ra từ những năm 1960. Đây là nơi có mỏ dầu nằm giữa lãnh hải hai nước. Kể từ năm 1972, Senkaku điếu ngư nằm dưới sự kiểm soát hành chính của Nhật. Vào năm 2012, căng thẳng bùng phát khi Tokyo mua lại hòn đảo từ một chủ sở hữu tư nhân người Nhật. Động thái này đã châm ngòi cho các cuộc biểu tình lớn ở Trung Quốc. Người biểu tình đã kéo đến đập phá nhiều nhà hàng xí nghiệp Nhật hoạt động tại đây. Cũng đối mặt với mối đe dọa từ Trung Quốc, Đài Loan mới đây đã đạt được bước tiến mới trong phòng vệ. Một quan chức quân sự cấp cao vừa tiết lộ vào hôm thứ Năm ngày 16 tháng 12 rằng nhiều lần thảo luận với Mỹ, Đài Loan sẽ tiến hành thử nghiệm tên lửa Patriot tại hòn đảo. Lần thử nghiệm này nhằm mục đích kiểm tra xem Đài Loan có thể vận hành tên lửa Patriot trong tương lai hay không, thay vì gửi đến trường bắn Wasatch ở New Mexico, Mỹ 2 năm một lần để thực hiện.
Được biết thì Mỹ sẽ chuyển giao công nghệ liên quan cho quân đội Đài Loan. Cuộc thử nghiệm sẽ được thực hiện ở Đài Loan vào năm tới trong vòng 1 năm. Quan chức quân sự Đài Loan cấp cao nói thêm rằng nếu cuộc thử nghiệm diễn ra suôn sẻ, thì Mỹ có thể cho phép Đài Loan tự mình thử nghiệm tên lửa Patriot ở tương lai, theo Liberty Time đưa tin. Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết Đài Loan và Mỹ vào hồi tháng 4 vừa qua đã ký một thỏa thuận về việc tái chứng nhận tên lửa Patriot. Trong đó, Đài Loan đã được liệt kê là địa điểm thử nghiệm. Các hợp đồng trước đây luôn chỉ định Hoa Kỳ là địa điểm thử nghiệm. Mỗi lô bao gồm 48 tên lửa Patriot và sẽ mất khoảng 7 đến 8 tháng để được chứng nhận, với thủ tục dự kiến kéo dài từ năm 2023 đến năm 2030. Tổng chi phí ước tính là 16,42 tỷ Đài tệ, tương đương 590,35 triệu đô la. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác. Cơ quan mạng lưới liên bang Cơ quan Quản lý Năng lượng của Đức hôm 16 tháng 12 cho biết sẽ không có quyết định nào về Nord Stream 2 được đưa ra trong nửa đầu năm 2022. Trước đó, cơ quan quản lý đã tạm dừng quá trình chứng nhận của đường ống dẫn khí do nhà điều hành Nord Stream 2 AG có trụ sở tại Thụy Sĩ phải đăng ký một công ty con tại Đức. Quá trình cấp giấy chứng nhận sẽ nối lại sau khi mọi thủ tục hoàn thành. Phản ứng trước tuyên bố trên, đại diện của Nga tại Liên minh châu Âu EU, Vladimir Chihov cho rằng động thái này nhuốm màu sắc chính trị. Được biết, việc xây dựng Nord Stream 2 dẫn khí đốt từ Nga sang Đức qua biển Baltic đã hoàn thành vào ngày 10 tháng 9. Để bắt đầu vận hành, nhà điều hành của dòng chảy phương Bắc 2 đã được cơ quan quản lý của Đức bật đèn xanh. Một chiếc thuyền chở những người di cư không có giấy tờ từ Indonesia đã bị lật ngoài khơi bờ biển phía nam Malaysia, ít nhất là 18 người thiệt mạng. Các quan chức của cơ quan thực thi hàng hải và hải quân Malaysia cho biết con thuyền chở 50 người từ Lombok, Indonesia. Con thuyền bị lật bởi sóng mạnh trong thời tiết mưa bão và sau đó đã được tìm thấy ngoài khơi bang Johor hôm thứ Tư ngày 15 tháng 12. 14 người đã được giải cứu và hoạt động tìm kiếm vẫn tiếp tục đối với gần 20 người khác vẫn mất tích. Các nhà chức trách cho biết họ sẽ mở một cuộc điều tra để xác định kẻ chủ mưu đã dàn xếp việc vận chuyển người di cư bất hợp pháp này. Vụ tai nạn này là vụ tai nạn mới nhất trong chuỗi thảm họa đường thủy giữa Indonesia và Malaysia. Chúng thường liên quan đến những người lao động đang tìm kiếm việc làm trong các nhà máy và đồn điền của Malaysia. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau của FDNC.